Hôm nay lọc nước Aqualine sẽ hướng dẫn các bạn cách nâng cấp lắp ráp màng 8040. Chúng tôi sẽ nâng cấp hệ thống lọc nước RO đóng bình của khách hàng từ công suất 1.000 lít trên giờ lên 3.000 lít trên giờ. Nếu các bạn đang có nhu cầu nâng cấp hoặc lắp đặt hệ thống lọc nước đóng bình, hãy liên hệ cho Aqualine để chúng tôi gửi báo giá chi tiết. Màng RO8040 được thiết kế để loại bỏ các tạp chất, vi khuẩn và ion kim loại nặng. Tuy nhiên, sau một thời gian dài sử dụng, hiệu suất của màng có thể giảm đi do bị tắc nghẽn bởi các chất bẩn hoặc hóa chất. Do đó, việc tháo lắp và nâng cấp thêm màng RO8040 là cần thiết để duy trì hiệu suất tối ưu của hệ thống. Đầu tiên, kỹ thuật tiến hành tháo bọc giấy bảo vệ vỏ màng RO. Vỏ màng này được chúng tôi nhập từ thương hiệu có độ uy tín trong ngành lọc nước. Hệ thống lọc sử dụng màng RO model 8040 thường được áp dụng trong các ngành như dược phẩm, sản xuất thực phẩm, nước uống đóng chai, và thậm chí cả trong xử lý nước thải. Các thiết bị như các khớp nối đường nước vào, đường nước ra, ve gài nắp vỏ màng, đai cố định được đặt bên trong vỏ màng. Chúng ta cần dùng khóa lục giác tháo nắp vỏ màng để lấy. Trước khi bắt đầu tháo lắp màng RO8040, bạn cần chuẩn bị một số công cụ và thực hiện các bước cần thiết để đảm bảo quá trình diễn ra suôn sẻ. Hãy đảm bảo hệ thống lọc nước được tắt hoàn toàn và xả hết áp suất để tránh nguy cơ hỏng hóc. Chuẩn bị các dụng cụ cần thiết bao gồm cờ lê, tua vít, băng keo non và các phụ kiện khác. Xác định vị trí lắp đặt của màng RO mới trong hệ thống để dễ dàng tiếp cận và tháo lắp. Kỹ thuật tiến hành lắp nút bít của nắp vỏ màng RO. Ở công đoạn này chúng ta cần quấn thêm băng keo non vào nút bít để không bị tình trạng rò rỉ nước khi hệ thống hoạt động. Dùng kìm chuyên dụng hoặc cờ lê để vặn nút bít vào vỏ màng. Gỡ ra hết vô chẩm pha miếng nước rửa chén. Trong đây có siết chưa? Trong đây không. Thay đổi nhiều thứ lắm. Tiếp đến, kỹ thuật sẽ lắp ống nối ren đường nước ra, hay còn gọi là đường nước sạch của vỏ màng RO8040. Ống ren PPR này các bạn có thể mua ở các cửa hàng chuyên bán thiết bị điện nước. Nó gọn mà sau này có xử lý hơi khó. Nhiều người ta thích nó gọn đẹp. Mới lắp vừa lắp xong cái hại cũng nguyên cục vậy ở dưới Tân An với Tiền Giang, chạy qua đây 750. Nó cấp nước cho dân xài á. Mình chứa được cái lượng nước đầu nguồn á. Tiếp theo chúng ta lắp ren cao su vào nắp vỏ màng. Ren này giúp ngăn chặn rò rỉ nước khi hệ thống RO hoạt động. Kim cương cái nằm trong đúng gì? Kim cương nằm trong đúng. Vậy nằm gì nè? Đó. Nằm gì nè? Ừ. Khi mà nước đẩy cái này nó nở ra nè. Vậy hả? Ừ. Khi mà nước có áp lực là nó đẩy nở thằng này ra nè, nở thằng này ra, nó bắt đầu nó ép vô cái vỏ màng rồi không bị xì. Cái con này là cái con của cái sim này.
chuẩn bị nước rửa chén đi. Trong đây có hỏi ổng. Tên có kêu bà. Bước tiếp theo cần kết nối khớp nối đường nước vào và đường nước thải với ren nối. Vì hệ thống RO của khách hàng đã sử dụng ống nhựa PPR nên khi nâng cấp chúng tôi sẽ sử dụng tất cả linh kiện ống nước bằng nhựa PPR. Sau những công đoạn trên, chúng ta sẽ tiến hành di chuyển vỏ màng 8040 lên vị trí đã xác định sẵn. Kế đến là công đoạn lắp nắp vào vỏ màng RO8040. Để việc lắp nắp vào vỏ màng RO trở nên dễ dàng hơn, chúng ta nên sử dụng nước rửa chén bôi trơn lên phần nắp vỏ màng. Khó trong nữa. Dùng trước tay nhẹ nhẹ thôi. Chạy vô. Chịu qua nè, chịu qua ngay chỗ này nè. Lấy cái tay nhận vô. Nó nhảy nhảy ra ngoài. Đó. Dưới rồi. Dưới rồi hấp rồi. Rồi qua rồi. Rồi lấy xe rồi đó. Lấy xe bắt con đi. Nào lấy xe rồi. Đóng. Đâu không? Rồi lấy đó nhăn ra. Nhăn ra nhỏ. Sau công đoạn lắp nắp vỏ màng RO8040 chúng ta tiến hành lắp phe cài nắp vỏ màng. Phe này giúp giữ chặt nắp màng bên trong vỏ màng. Khi hệ thống hoạt động áp lực nước rất lớn nên khi lắp phe gài không chắc chắn có thể làm nắp vỏ màng bật ra ngoài. Trả luôn. Trả đâu có đền. Trả đắp tiền vô. Tiếp theo chúng ta tiến hành lắp màng RO8040. Khi lắp chúng ta cũng dùng nước rửa chén bôi trơn cả đầu màng và vỏ màng. Màng lọc RO Voltron model ULP22 8040T này có công suất lớn 45,7 mét khối trong ngày. Màng lọc này được ứng dụng rộng rãi trong các hệ thống lọc nước đóng bình có quy mô lớn. Không. Ở đây gỡ cái được. Bước tiếp theo chúng ta tiến hành lắp khớp nối đường nước vào của vỏ màng RO để bắt đầu công đoạn cuối là hàn nhiệt kết nối ống PPR.
Tiếp đến chúng ta hàn nhiệt ống PPR để kết nối bơm cao áp với đường nước vào của màn RO. Kia không phải tháo ra nữa. Tiếp theo chúng ta hàn nhiệt các van khóa đường nước vào, đường nước ra và đường nước thải của màn RO8040. Vì yêu cầu của khách hàng nên chúng tôi đã nâng cấp thêm các van khóa mà hệ thống cũ chưa có. Việc lắp thêm van khóa này khi chúng ta tiến hành vệ sinh rửa màn RO sẽ trở nên thuận tiện và dễ dàng hơn. Sau khi đã hàn các van khóa đường nước vào, đường nước sạch cho vỏ màn RO, chúng ta tiếp tục tiến hành kết nối đường nước sạch, đường nước vào của màn RO. Làm gắn lên đây. Mở. Tiếp theo chúng ta tiến hành kết nối đường nước thải của màn RO. Không đúng 32 sao hàng vô ống 32 được. Chúng ta sẽ kết nối đèn UV với đường dẫn nước vào bồn nước sạch.
Đèn UV hay còn gọi là đèn tia cực tím là một thiết bị sử dụng ánh sáng có bước sóng ngắn để tiêu diệt vi khuẩn, virus và các loại mầm bệnh khác. Tất cả hệ thống lọc nước RO đóng bình đều sử dụng đèn UV và máy ozone để chất lượng nước đảm bảo nhất có thể. Cuối cùng chúng ta tiến hành xả rửa màng RO mới lẫn màng RO cũ nhằm rửa sạch lượng nước rửa chén dùng để bôi trơn ban đầu. Mới rồi. Từ từ nó mới lên chứ đâu lên liền nó chưa chảy nước vô cái màng. Cái màng cũ nó ra nè. Cái này là ép cho nó xả cái màng cũ cái này không? Đổ đi. Cái màng cũ là mình ở dưới nè. Anh chưa. Phá mình. Đúng rồi, phá đó. Đúng rồi, phá đây. Đó nữa. Nó chạy đi vậy đó. Nước lấy cũng bỏ ở giữa đúng không? Nó phá cái núi chứ. Nó có chạy qua nước lấy không? 26. Rồi lại cái nha. Bao nhiêu ký à? 8. 8 à? Nhắc lại lên rồi. Bao nhiêu ký à?